Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Rất nhiều bạn sau khi xem Kiếm Like đã phàn nàn rằng bộ phim có phần hơi khó hiểu. Vậy trong video này, hãy cùng mình lý giải những thắc mắc của các bạn nha. Mở đầu tập 4 với cảnh Trần Bình An hồi tưởng nhìn thấy chim ưng bay lượn trên bầu trời mà học theo tư thế đấy. Trong nguyên tắc, tại quá khứ thì hắn và Lưu Tiện Dương cùng thi nhau nhảy qua một dòng suối nhỏ. Dù người nhỏ bé hơn Lưu Tiện Dương nhưng lực bộc phát lại mạnh hơn nên nam chính của chúng ta đã nhảy được xa hơn. Tuy vậy, anh vẫn không thể nhảy qua dòng suối này. Cái trò vô tri này đối với người hứng thú đến cũng nhanh mà đi cũng nhanh, giống như Lưu Tiện Dương thì đã sớm quên đi rồi, còn Trần Bình An vẫn luôn tập luyện làm lại chuyện này không biết mệt mỏi. Cuối cùng, có một lần Lưu Tiện Dương nhìn thấy nam chính bay vọt qua suối nhanh, mạnh, giống như một con ưng bắt rắn. Điều này là để giải thích vì sao mà lực bộc phát và tốc độ của Trần Bình An lại nhanh đến mức Thái Kim Giản là người tu tiên cũng bị hạ chỉ với một đòn. Tiếp theo, chắc hẳn mọi người thấy Phù Nam Hoa chuẩn bị xuống tay với Thái Kim Giản vì nàng làm loạn tâm cảnh hắn, khiến hắn suýt thì tụt tu vi. Vậy, tâm cảnh gà gì mà quan trọng đến mức khiến Phù Nam Hoa quyết xuống tay với Thái Thiên Tử? Ngoài khái niệm đã phổ biến như tu vi, cảnh giới thường thấy, thì trong Kiếm Like còn có hai khái niệm thường xuất hiện là đạo cảnh, tâm cảnh và đạo tâm. Tâm cảnh là cảm nhận về thế giới bên ngoài của người tu luyện với phương tiện cảm nhận là đạo cảnh. Quay lại với Phù Nam Hoa, đây là một nhân vật hết sức coi trọng lợi ích của bản thân. Cho nên ngay từ đầu, kết bạn kết phường với Thái Kim Giản đến đây cũng chỉ vì mục đích lợi dụng, cho nên tâm cảnh của Phù Nam Hoa đối với Thái Kim Giản là coi nàng không phải đạo hữu mà chỉ là một công cụ sử dụng để đạt được lợi ích lớn nhất tại lần đến Ly Châu này. Thế nhưng, Thái Kim Giản bằng lời nói, thái độ, hành động, cử chỉ khiến cho nhận biết và thái độ của hắn đối với nàng thay đổi một cách mạnh mẽ. Sự thay đổi này là điều đại kỵ đối với người tu đạo, cho nên Phù Nam Hoa mới quyết tâm ra tay như vậy. Tiếp đến, ngay trong khoảnh khắc mà Trần Bình An hạ sát thủ với Thái Kim Giản, ta thấy hiện lên hình ảnh lư hương với những cây hương ngắn dài khác nhau, cây thì đã cháy hết, cây vẫn còn nhiều. Đây không phải hình ảnh ngẫu nhiên, trong tiểu trấn này, ngoài khí vận có thể hiểu là vận may ra thì còn có khí số, đại biểu cho khí số của người trong tiểu trấn này là cây hương cắm ở lư hương kia, mỗi cây đại biểu cho một người. Người nào đã chiếm được cơ duyên thì sẽ bị rút cây hương đại biểu ra khỏi lư hương này, người thiệt mạng thì hương sẽ tắt. Trần Bình An vốn là một cây hương sắp tắt do Thái Kim Giản ra tay. Giờ đây, hắn đoạt mạng Thái Kim Giản thì như là đoạt lại được khí số. Thêm nữa là hành động người trong trấn sát hại người từ bên ngoài vào đây tìm cơ duyên có thể nói là điều chưa từng xảy ra tại trấn nhỏ này. Hành động như vậy vô hình như Trần Bình An đoạt luôn cả khí số của Thái Kim Giản. Cho nên mới có hình ảnh cây hương đại biểu cho khí số của Trần Bình An cháy rực lên. Đây là chuyện cực tốt đối với việc tranh đoạt cơ duyên tại Ly Châu Động Thiên, nhưng cái giá phải trả là nam chính sẽ gặp chuyện khiến cho việc hắn vốn có thể sống nửa năm bị rút ngắn xuống sống tối đa chính là một tuần. Nhiều người thắc mắc rằng Thái Kim Giản bị Trần Bình An đùa giỡn nên mới ra tay đánh hắn một cái mà thôi. Vậy mà thiếu niên này lại hạ sát Thái Kim Giản để trả thù, có phải cũng rất quá đáng sao? Trong nguyên tắc thì Thái Kim Giản ra tay với Trần Bình An 2 lần. Lần đầu là một chỉ điểm vào mi tâm cưỡng ép khai khiếu khiến cho thân thể của Trần Bình An dễ dàng bị hàn khí, nhiệt khí, trọc khí xâm nhập. Từ đấy có thể khiến hắn phát bệnh mà đi đời. Lần thứ 2 ra tay là đánh gãy Trường Sinh Kiều khiến cho Trần Bình An không thể luyện khí và tu đạo luyện pháp. Như vậy thì kể cả hắn có may mắn được ai truyền thụ pháp quyết tu tiên thì cũng không thể tu luyện và kéo dài mạng sống được. Thử hỏi, nhiều đây đã đủ để Trần Bình An tìm Thái Kim Giản trả thù hay chưa? Tiếp theo, vì sao Trần Bình An lại biết điều mình sắp hẹo để mà quyết báo thù? Vì hắn từ nhỏ vốn là cực nghèo, không dám bị bệnh nên là từ rất sớm đã biết được cách chú ý biến đổi, kể cả nhỏ nhất đối với thân thể của mình để mà sớm điều chỉnh hoặc là ăn thảo dược tương ứng mà hắn có thể thấy được trên núi. Dương Lão Đầu là chủ của cửa hàng thuốc đã từng nói Trần Bình An là một thân thiên kim, mệnh nha hoàn, ý chỉ chính là sự mẫn cảm của hắn với biến hóa của thiên địa đối với tự thân. Thêm một vấn đề mà nhiều người thắc mắc, vì sao mà Trần Bình An với Cố Sán lại có quan hệ như thân nhân trong gia đình vậy? Nguyên nhân vì nam chính mồ côi cả cha lẫn mẹ vào lúc 5 tuổi, không thân thích, nhà không có người lớn lao động, Trần Bình An còn nhỏ như vậy, có thể làm gì để nuôi sống bản thân chứ? Đồ trong nhà cái gì có thể bán được thì hắn đã bán rồi, người quen biết có thể giúp hắn 1 lần 2 lần, không thể thay cha mẹ nuôi hắn. Hơn nữa, Trần Bình An do sinh vào ngày 5 tháng 5 nên bị coi là đường xui xẻo, thành ra người nguyện ý giúp hắn đã ít lại thêm ít. Khi này, đã vào dịp cuối năm, do chịu đói đã lâu, hắn đã đi qua đi lại mấy con đường có người quen với hy vọng là có ai đó thấy mà thương xót hắn, sẽ gọi hắn vào nhà ăn gì đó lúc này. Đáng thương là chuyện như vậy không xảy ra. Đang lúc thiếu niên đói đến hoa mắt, sắp bỏ đi chút tiêm sỉ cuối cùng của bản thân để mà gõ cửa nhà người khác xin ăn thì mẹ Cố Sán lại nhìn thấy Trần Bình An. Vậy là bà đã mời hắn về nhà mình ăn cơm. Tất nhiên, bà đã nói trước đây coi như cho Trần Bình An mượn gạo mà thôi, hắn nhất định phải trả lại bà khi có thể. Nhắc đến mẹ của Cố Sán, người trong tiểu trấn này gọi nàng là Cố Thị. Chồng bà ra ngoài đã nhiều năm không quay về, một mình nuôi con nhỏ, mặc dù vất vả nhưng dáng người lại rất tốt.
Vậy nên, đàn ông trong trấn này mỗi lần thấy Cố Thị là mắt lại sáng lên, quả thực là nhìn không rời mắt nổi. Điều này khiến cho rất nhiều phụ nữ trong trấn cực kỳ ngứa mắt Cố Thị. Bên cạnh đó, bà lại là một người miệng lưỡi cực kỳ lợi hại, cãi chửi nhau chưa từng thua ai, nói là cãi nhau vô địch tiểu trấn này cũng không hề quá đáng. Đối với một người mà mắng không lại, chửi cũng không lại, mà đánh solo cũng chưa chắc lại như mẹ Cố Sán thì còn có thể làm gì? Vậy là phụ nữ trong trấn kéo đến nhà Cố Sán đánh hội đồng, xé quần xé áo mẹ hắn. Nam nhân xung quanh chỉ hận không lột sạch Cố Thị ra càng nhanh càng tốt, nên làm gì có ai vào can ngăn. Đúng lúc này, Trần Bình An chạy đến che chở cho Cố Thị, hắn chỉ dám chịu đòn, không hề đánh trả, đánh đến mệt thì đám nữ nhân kia bỏ chạy. Vậy là từ đấy trở đi, Cố Thị rất ít khi ra ngoài, còn Cố Sán thì bám theo Trần Bình An như một cái đuôi. Vì thế, hắn cũng thay Cố Thị chăm sóc, dạy dỗ Cố Sán. Cuối cùng là cảnh giao tranh giữa Phù Nam Hoa và Trần Bình An khiến nhiều người cảm thấy vô cùng phi lý. Vì sao? Vì để so sánh với Trần Bình An trước đó ăn một chưởng của Thái Kim Giản mà nằm đến nửa ngày mới dậy nổi. Vậy mà lần này bị Phù Nam Hoa vừa đấm vừa đá, vừa chưởng cho văng tứ tung mà Trần Bình An vẫn còn có sức nhảy nhót tưng bừng như vậy. Thực chất, chi tiết này do nhà làm phim vẽ ra cho người xem, vô lý là chuyện hết sức bình thường. Theo nguyên tác thì Trần Bình An sau khi hạ sát Thái Kim Giản đã ngay lập tức vào tư thế chuẩn bị bộc phát. Hắn dùng ánh mắt và thái độ đánh lừa sự chú ý của Phù Nam Hoa. Sau đó thì chỉ dùng một chiêu chớp nhoáng tóm cổ đối phương, một tay găm mảnh sứ vỡ vào bụng, từ đó hoàn toàn áp chế Phù Nam Hoa. Đến ngay cả ngọc bội chứa dao long tinh phách ở bên hông gã cũng không kịp lấy tay bấm pháp huyết để thi triển, thì một cử động nhỏ của gã cũng khiến cho Trần Bình An dùng sức găm mảnh sứ sắc bén vào bụng mạnh hơn. Tập 4 đến đây là hết. Lần sau, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhiều hơn về đạo tâm, đạo cảnh, khí số, khí vận, sẽ cùng so sánh đối chiếu giữa hoạt hình và nguyên tác để cùng tìm hiểu rõ hơn về Kiếm Lai các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại trong tập 5.